Sẵn sàng. Đây chắc chắn là bộ phim kinh dị hài hước nhất năm nay. Mặc dù trong phim có ma, nhưng mỗi cảnh đều có thể khiến người ta cười ra tiếng heo kêu. Trợ giúp của 10 năm huyết khối não không thể nghĩ ra được sự hài vô lý như vậy. Nhiệt liệt đề nghị các đứa bạn bè cùng xem. Câu chuyện bắt đầu bằng một nghi lễ trừ tà bí ẩn. Một con quỷ dê nhập vào một cô gái, nhưng đối mặt với vị linh mục do trưởng làng mời đến, không hề hoảng sợ, thậm chí còn không ngừng thử và khiêu khích. Cuối cùng, vị linh mục không thể chịu đựng ra một khẩu súng lục bằng bạc nguyên chất. Xin lỗi, thưa ngài. Im đi. Mặc dù tạm thời giải quyết được rắc rối này, linh mục lại tỏ ra nghiêm trọng. Một ngày nào đó trong tương lai, tế một con dê đen và 5 người hầu quỷ dữ là có thể trở lại nhân gian. Thời gian trôi qua, 66 năm 6 tháng sau, vào một buổi sáng nọ, một nhóm con nhà giàu đang chuẩn bị đi nghỉ mát trên núi, nhưng trên đường lái xe lại vô tình đâm phải một con dê đen. Nhưng mấy người không để ý, chỉ cười đùa chụp ảnh chung với xác con dê, sau đó ung dung rời đi. Nhưng họ không hề hay biết một cuộc khủng hoảng khủng khiếp đang lặng lẽ ập đến. Lúc đó, Đại Bảo tốt bụng và Nhị Bảo cũng đang tiến vào núi. Vì hai người trông quá xấu nên thường gây ra những rắc rối không cần thiết. Thế là hai người quyết định mua một ngôi nhà trong núi, từ đó ẩn giật trong rừng. Từ nay không còn hỏi đến thế sự. Trong lúc hai người đang tán gẫu, xe ông Tô dường như đã đâm phải thứ gì đó. Đan Lai đang dẫn đàn em đi tuần tra trên đường, đột nhiên phát hiện ra hai gã trông giống như kẻ giết người đang vất vả khiêng một cái túi dệt có vết máu. Rõ ràng cơ hội lập công đã đến. Đan Lai ra lệnh cho đàn em tiến lên kiểm tra có phải là xác chết không. Tuy nhiên sau khi đàn em phát hiện chỉ là một con dê, Đan Lai không muốn tin. Hai người trước mắt lại không có tiền án tiền sự, vì vậy không ngừng ép hỏi mục đích của Nhị Bảo. Nhị Bảo đột nhiên mặt mày méo mó, trên mặt cũng lộ ra nụ cười tà mị. Quả nhiên là sắp lộ đuôi rồi sao? Điên rồi, nhanh lên. Xem ra việc hai người ở ẩn trong rừng núi cũng không phải là không có lý do. Đan Lai cũng chỉ có thể để hai anh em rời đi. Hai người nhanh chóng đến ngôi nhà nhỏ trong rừng đã hẹn trước. Mấy người lập tức ngây người ra. Môi giới, anh đây là nguy hiểm mà anh nói sao? Chỉ là chỉnh sửa một chút thôi mà. Tiền cọc đã trả rồi, muốn trả hàng thì chắc chắn không có cửa. Tuy nhiên, sau khi vào nhà tham quan, Nhị Bảo lại rất hài lòng. Nhà bếp không gian mở và lò sưởi cũ kỹ, rõ ràng là ngôi nhà trong mơ của mình. Thế là Nhị Bảo liền ngồi xuống quyết định. Cắt đi, ha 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 hơ, tôi mệnh lớn. Ha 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 hô, vì em trai thích. Đại Bảo, người cưng chiều em trai. Đại Bảo quyết định sửa sang lại ngôi nhà. Tuy nhiên, họ đã đánh giá thấp mức độ đổ nát của ngôi nhà này. Chỉ cần dựa nhẹ một cái, cột nhà liền đổ xuống đất. Mất đi sự chống đỡ, xà nhà lập tức rơi xuống, sắp mất mạng. May mà Nhị Bảo phản ứng nhanh, lập tức đẩy ngã anh trai, lúc này mới thoát khỏi nạn. Sau đó đến, Đại Bảo đột nhiên phát hiện ra cửa bí mật trên sàn nhà, tầng hầm. Không khí kinh dị, âm u này khiến hai người đàn ông cũng phải rùng mình. Hai người nhanh chóng phát hiện ra dấu hiệu kỳ lạ trên bàn, tìm thấy một sự thật trên bàn. Mở ra xem thì thấy có 2 viên đạn. Đại Bảo quyết định tìm cơ hội trả lại cho chủ nhà cũ. Sau đó, hai người đến hậu sơn chôn cất con dê. Hai người quyết định đi câu cá đêm. Tuy nhiên, họ không nhận thấy xung quanh ngôi mộ đang dần khô héo. So với hoàn cảnh bi thảm của hai anh em, tương tự như vậy, những đứa con nhà giàu ở trong đồ nướng và mỹ nữ bên cạnh. Tối, Thành Băng muốn tiến thêm một bước trong mối quan hệ với Mỹ Na cho cô. Mỹ Na cứ ngỡ đã gặp được định mệnh của đời mình. Tuy nhiên, sau khi đi vệ lại vô tình nghe được cuộc đối thoại giữa Thành Băng và Nam Mỹ Na không phải là người trong giới của họ. Nghèo khó, cô chỉ bị Bảo Ân lừa đến định bợ Thành Băng cũng chỉ muốn tìm chút tiêu khiển trước khi ra nước ngoài mà thôi. Biết sự thật, Mỹ Na tức giận quay người bỏ đi. Mỹ Na vô cùng phiền muộn đến bờ sông để giải tỏa cảm xúc. Đột nhiên, tiếng động bên cạnh thu hút sự chú ý. Hai người câu cá trước mắt đang ôm nhau trong một tư thế không thể diễn tả. Mỹ Na hoảng sợ, vô tình trượt chân, sau đó rơi xuống hồ. Thấy mỹ nhân rơi xuống nước, anh em vội cởi quần áo chuẩn bị cứu người. Tuy nhiên, Đại Bảo độc thân lâu hơn, rõ ràng là hành động nhanh hơn. Lâu sau, Đại Bảo đã thành công cứu được Mỹ Na. Thấy người đẹp không còn động tĩnh gì, Đại Bảo lập tức quyết định làm hô hấp nhân tạo cho cô ấy. Là người cực kỳ yêu thương hoàng đế, nhường cơ hội hô hấp nhân tạo cho Nhị Bảo. Thấy có chuyện tốt như vậy, Nhị Bảo liền ghé miệng vào. Lúc này, Mỹ Na đột nhiên tỉnh lại, góc nhìn bí mật này khó có thể khiến người ta không nghĩ lung tung. Thế là Mỹ Na lại bất tỉnh, hai anh em đành phải cõng Mỹ Na về nhà.
Cảnh này tình cờ bị đồng bọn đang đánh du kích ngoài đồng nhìn thấy. Tuy nhiên, trong mắt họ, cảnh này lại là bị hai ông chú dê sổm bắt cóc. Hai người vội vàng quay lại biệt thự, kể lại chuyện này cho Thành Băng. Thành Băng lập tức hoảng sợ thôi, chuẩn bị đi thử rượu ngay lập tức. Điều anh lo lắng không phải là điện thoại di động của Mỹ Na. Bên trong không chỉ có bằng chứng mình hút ma túy mà còn có tài liệu học thêm của 100 câu. Nếu bị kẻ xấu lấy được, bản thân và gia tộc sẽ thân bại danh liệt. Thế là Thành Băng sắp xếp chia làm hai đường. Lão Lục một mình lái xe đi báo cảnh sát, bản thân thì cùng mọi người trước khi cảnh sát đến tìm lại điện thoại. Lúc này trên trời bỗng nhiên sấm sét vang trời. Một con dê ban đầu đột nhiên hiện ra một thân dê. Lão Lục đang phóng nhanh trên đường, đột nhiên đâm phải con dê sống lại. Chỉ thấy con dê đột nhiên nổi dậy cắn vào Lão Lục. Lão Lục đau đớn, cầm cốc nước ném qua. Thấy miệng con dê bị bịt lại, Lão Lục đắc ý chửi bới. Tuy nhiên, đây không phải là một con dê bình thường. Con dê đã phát động kỹ năng Lão Lục suy sụp tinh thần, cuối cùng đã bỏ xe chạy trốn. Ngày hôm sau, Mỹ Na tỉnh dậy trong túi môi trường xa lạ, anh ta vô cùng sau đó cẩn thận nhìn ra ngoài cửa sổ. Đúng là kẻ giết người nóng này. Sau đó đến phòng khách. Murphy này muốn thêm mình vào bữa ăn. Mỹ Na suy sụp, cầm lấy xà beng chuẩn bị bỏ trốn, vẫn bị Nhị Bảo phát hiện. Mẹ, hai đứa lấy nước đi. Tôi nghi ngờ Đại Bảo lúc này đã bị dọa tè ra quần. May mà cuối cùng hiểu lầm đã được giải tỏa. Nhị Bảo dùng cá nướng tinh xảo đãi Mỹ Na. Mỹ Na cũng đã xin lỗi về hành sáu xúc phạm trước đó. Các bạn đồng hành cũng đã tìm thấy cảnh tượng trong nhà, mấy người toát mồ hôi lạnh. Tuy nhiên, trong nhà là Mỹ Na để cảm ơn sự hai người đang tranh nhau rửa bát. Này, đi theo người thổi khô đi, nhanh lên. Thành Băng sắp xếp cho Nhãn Kính đi dò thám. Tuy nhiên, cơ máy của Đại Bảo vào tổ ong bắp cày. Thế là vung cơ máy xô đuổi. Nhãn Kính thấy vậy liền bỏ chạy. Cảm nhận đôi mắt của em và nó sẽ sở hữu. Tất cả những gì tôi muốn làm là bắt đầu theo cách riêng của mình. Cách để đi xe của tôi và giữ chặt và giữ nó. Cuối cùng, Bảo Ân đâm vào một cái cây. Bảo Ân vừa tức giận đá vào cây, vừa chửi bới bạn trai không quan tâm đến an nguy của mình. Tuy nhiên, anh không nhận thấy một cành cây đã lặng lẽ chĩa vào anh ta. Bảo an tộc đột nhiên trận pháp trong tầng hầm sáng lên. Lão Lục trốn cả một đêm. Lúc này rõ ràng đã suy sụp tinh thần. May mà cuối cùng vẫn đi những bước không nhận người thân. Tìm thấy cảnh sát, ông chủ bị ong đốt đầy đầu. Cũng an toàn trở về nhà. Lúc này, người đàn ông cao 1m8 này khóc như một đứa trẻ. Sau khi giúp Đại Bảo nhổ gai, mấy người lại bắt đầu công việc sửa sang nhà cửa. Mỹ Na trong quá trình tiếp xúc liên tục với Nhị Bảo, dần dần thích Nhị Bảo thật thà, đáng yêu. Hai người không ngừng phát cẩu lương. Đại Bảo nhìn cảnh hai người thân mật, trong lòng căm hận đến nghiến răng. Trong rừng, các bạn đồng hành đã phát hiện ra thi thể của Bảo Ân mới hoàn thành sức mạnh của Kim Long cho anh ấy phải không? Cuối cùng, Thành Băng vẫn quyết định mạo hiểm quay về, phải lấy lại điện thoại di động của mình. Đại Bảo đang nghiền gỗ, rõ ràng là đang nổi giận vì ghen tuông, và cảnh này lại gây ra cho tâm hồn đòn nớt của mắt kính lớn. Bạn đã ở lại đúng. Thành lập được 308, 3 ngày vào cửa trong đầu Tam Lý có não, có xương đòn. Tình hình bên Nhị Bảo cũng mang đến cho mọi người một cú sốc không nhỏ. Xin hãy rộng hơn na, rộng hơn đội đó, cho tôi một lần. Bạn muốn mấy cái? Bạn nói với anh ấy, kiểm tra quỷ môn quan. Tình hình thực tế là mắt của Mỹ Na vô tình bị đất bay vào. Cảm ơn. Năm nay, năm nay. Mẹ ơi, mùi giám sát cửa. Trước Tết à? Ha ha ha. Nè làm xong xe đi, làm xong xe. Làm xong trước, tình quỷ thần nó sẽ còn giết thần đến ghi chép bản lĩnh. Tôi nghĩ rằng nhóm máu nóng đó. Ha ha. Thêm cho anh ta để tôi bị bắn bởi người đã được truyền lại lần đó. Ha ha ha, mấy người không thể nhịn được nữa. Sau khi thương lượng chia làm hai đường, Tiểu Soái đi giải quyết Đại Bảo, Thành Băng và Nhãn Kính đối phó với Nhị Bảo. Thế là Tiểu Soái cầm súng lao về phía Đại Bảo. Kiên trì. Không, ở lại. Giết đôi, Nhãn Kính nhìn thảm trạng của Thành Băng, cũng tức giận xông lên. Kết quả là vô tình bị dây điện vấp ngã, rơi vào trong thùng gỗ. May mà Nhãn Kính mạnh lớn.
Giết vũ nữ thoát y. Dừng lại, dừng lại. Tuy nhiên, khi tỉnh táo lại này mới đột nhiên tình hình bên này có vẻ cũng không mấy khả quan. Cuối cùng, Mỹ Na ngất đi vì không chịu nổi lúc đó. Trận pháp trong tầng hầm đồng thời sáng lên hai góc. Tại sao lại là hai góc? Hóa ra, Thành Băng bị điện giật vẫn chưa chết hẳn. Đới Lai vội vã đến không để ý đến cái cào trên mặt đất. Lưu Tường không may bị đâm thủng. Tuy nhiên, mọi người không nhận ra cảnh này. Sau khi Đan Lai đến, đã tiến hành khảo sát hiện trường. Đây là một đám sát nhân cực kỳ biến thái. Sau đó, Đới Lai một mình lèn vào phòng. Chúng tôi sẽ trèo vào lòng các bạn nhé. Mở tay ra, đó không phải là của bạn. Có thể thay đổi. Nghe thấy hai người trong phòng vẫn đang thảo luận cách sắp xếp, còn Đan Lai không thể kìm nén được sự tức giận, ngay lập tức đá một cái nhưng không ngờ lại bị kẹt vào cửa. Đối mặt với sự thật trong tay, hai người cũng chỉ có thể ngoan ngoãn bó tay chịu trói. Em yêu, chúng ta lại là người tiếp theo. Em yêu, chúng ta lại là người tiếp theo. Ngay khi Đàn Lai chuẩn bị dựa vào Nhị Bảo, mông không cẩn thận chạm vào cột, thế là xà nhà ầm ầm đổ xuống. Đàn Lai bị đập vỡ đầu, bị đập đến choáng váng, vô tình bước vào thùng rác, vì mất thăng bằng, loạng choạng rồi lại tóm vào ấm nước nóng. Đau quá, bắn một phát lên trần nhà. Kết quả thấy xe bốc cháy, Đại Bảo đến giúp tiểu cảnh sát dập lửa, Nhị Bảo thì vào nhà tìm nước. Đồ thì tìm được rồi, nhưng có phải là nước không thì không rõ. Cuối cùng chiếc xe phát nổ, cái cào trên mặt đất theo vụ nổ, không khí đập vào trứng. Lần này Đàn Lai hoàn toàn nhận cơm hộp. Nhìn thấy xác chết đầy đất, hai người chỉ có thể hoảng sợ trốn vào nhà. Lúc này, bên ngoài đột nhiên vang lên tiếng kêu của Phượng Trần Bân và Lão Lục không có võ đức, bắt cóc Phượng Cửu làm chó giữ. Để cứu Phượng Cửu, hai người chỉ có thể ra ngoài nghênh chiến. Nhị Bảo được trang bị đầy đủ, bị bắn một phát vào may mà mũ bảo hiểm chắc chắn nên không sao. Đại Bảo thì nhân cơ hội vòng ra phía sau. May mà lúc này trong súng không có đạn. Cuối cùng, Đại Bảo ôm Phụng Cửu chạy vào rừng. Thành Băng và hai người khác cầm gậy đánh gôn theo sát phía sau. Dậy, Mỹ Na lại ngơ ngác trong một giấc ngủ. Trên mặt đất lại có thêm mấy xác chết. Màn đêm lặng lẽ. Đại Bảo cuối cùng vẫn rơi vào tay Thành. Trong tay hai người Băng. Lúc này, anh ta đã bị đánh đến may mà Nhị Bảo và Mỹ Na kịp thời đến. Đại Bảo sắp được cứu. Ai ngờ Nhị Bảo lại là một chiến binh yếu ớt. Mỹ Na tức giận giải thích hiểu lầm với Thành Băng. Tuy nhiên, ánh mắt của Thành Băng chỉ tập trung vào chiếc điện thoại. Ai có thể ngờ rằng vừa lấy lại được Thành Băng bị Lão Lục đánh lén. Lão Lục bị lòng tham nuốt chửng, dự định cầm Thành Băng điệu trong điện thoại về nhà kiếm một món vừa chạy ra ngoài được vài phút, Lão Lục lại hoảng hốt chạy về. Hóa ra lúc này giữ ấm đã xảy ra biến dị. Cuối cùng, Lão Lục đã thành công thu hút mọi sự căm thù. Thành Băng thấy tình thế không ổn, vội vàng chạy về căn nhà nhỏ hai anh bị mở. Tuy nhiên, trong quá trình tìm chìa khóa, lại vô tình phát hiện ra sự thật trong ngăn kéo. Đối mặt với Thành Băng không có võ đức, Đại Bảo đành phải giao ra chìa khóa xe. Nếu đến tay, Thành Băng cũng chuẩn bị rời đi. Vừa mở cửa liền gặp Lão Lục Lương Tử Hữu. Lão Lục lao vào trong nhà. Trong lúc hoảng loạn, Thành Băng đã nổ súng bắn cháy. Thấy Lão Lục bước, Thành Băng lấy ra lá bùa bùa với giá cao. Chỉ là phong cách vẽ nguệch ngoạc này chắc chắn không phải đến để làm trò cười chứ. Đi du lịch. May mà mọi người đồng lòng hợp sức ném Lão Lục vào tầng hầm. Thành Băng vẫn còn sợ hãi, muốn nhân cơ hội chuồn đi. Một chút sơ sẩy đã bị Lão Lục kéo xuống. 5 giải thưởng bị phong ấn đều được thắp sáng. Quỷ dê hoàn toàn hồi sinh. Lúc này, xa xa, một ông lão từ từ đi. Người này chính là đồ đệ của lão thần phụ năm xưa. Mạng của bạn không đủ, bạn không thể ra khỏi mã lực con chó Tây Dương đó. Xem một ngọn đèn. À, biết rồi. Bạn làm thế nào vừa giảm mật tất?
Linh mục lập tức lấy ra cây thánh giá gia truyền, trong miệng ngâm nga những câu thần chú khó hiểu. Con quỷ dê đó dường như cũng run rẩy vì sợ hãi. Kết quả, kết quả là ông già học nghệ không tinh, một cái tát bay ra ngoài. Thấy linh mục cũng bất lực, nhị bảo đột nhiên nháy mắt với đại bảo, nhìn sang trên mặt đất. Đại bảo tâm lĩnh thần hồn, ném ra trước bật lửa một cách ăn ý. Mấy người cống linh mục liều mạng chạy ra khỏi phòng, nhưng uy lực này vẫn chưa đủ để tiêu diệt quỷ dê. Chỉ thấy hắn thi triển một chiêu triệu hồi vong linh. Hai người trên mặt đất lập tức đứng dậy, sau đó lại bắt đầu nhảy điệu nhảy kỳ. Đối mặt với kẻ thù mạnh như vậy, đại bảo lại không hề lùi bước, búa lên liền bắt đầu cưỡng ép gây xúc động. Thậm chí còn để bạn đi qua một người đàn ông mà thế giới không dám qua nhất. Của người đàn ông không ai cả. Không muốn di chuyển. Tôi không thể qua được. Đó là khai trường. Video anh Phi. Anh Phi không. 4. Thấy đại bảo yếu thế, nhị bảo cũng đành phải đến giúp. Tuy nhiên, vào thời điểm quan trọng, cưa máy lại cuối cùng đã khởi động thành công, tức xiên đạn lai thành hồ lô. Sau đó lại hỗ trợ đại bảo giết chết diễn xuất. Anh em nhà khí thế hừng hực thi triển kỹ năng hợp thể. Nhị bảo dốc sức ném ra cườm, ai ngờ không trúng mục tiêu. May mà đại bảo huyền cơ sử dụng một chiêu thức đã thất truyền từ lâu là loạn đả. Cú búa này đã đánh trúng quỷ dê một cách chính xác. Anh em đều nghĩ rằng đối thủ đã bị giết chết bằng một đòn, không khỏi hoan hô nhảy nhót. Tuy nhiên, thấy sắp bị tiêu diệt toàn bộ. Trong lúc nguy cấp, linh mục đột nhiên nhớ đến sự thật đó. Sau đó, Mỹ Na dựa vào trí nhớ để khi tìm thấy thì phát hiện đã bị lão lục phá hủy. May mà Uông đội lập công lớn. Mỹ Na ở Phụng Cửu trước mặt phát hiện ra viên đạn bạc cuối cùng. Gilger do Fandergeter gặp vào ban đêm hiện đại Entensike. Antuti. Nay sự thật cho con bú vâng thưa ngài. Nhanh đi bán. Nhanh đi bán, ăn thế nào? Cướp à? Ép buộc tên ngốc của hắn. Ai là gà con bán. Thấy hai người sắp bí mật, lúc này Nam Mỹ lại cầm bắn đinh có lắp đạn bạc đột nhiên xuất hiện. Dê nhìn thấy viên đạn có thể kết liễu mạng sống của mình, lập tức ngoan ngoãn, thế là biến thành hình dạng của Thành Băng, cố gắng chiếm được lòng thương hại. Tuy nhiên, hắn không biết mối thù giữa Mỹ Na và Thành Băng, không chút do dự bóp cò. Ai ngờ súng bắn đinh lại chưa cắm ống khí, quỷ dê lập tức nổi dậy bóp cổ Mỹ Na. Thấy Mỹ Na sắp chết ngạt, may mà hai anh em kịp thời cắm ống thở trong gang tấc. Mỹ Na một cú đá bay đẹp trai lùi, đồng thời bóp cò. Viên đạn như cổ pháo ra khỏi nòng, mang theo khí thế sấm sét bắn về phía quỷ dê. Sau một vụ nổ dữ dội, linh hồn còn sót lại của con quỷ dê xuyên qua bầu trời. Chạy lúc này, bầu trời phía đông xuất hiện một bàn tay khổng lồ che trời, khí thế hủy diệt, lập tức bóp nát tàn hồn. Hãy nói về việc trừ ma này, vẫn phải dựa vào đất nước phương Đông bí ẩn của chúng ta. Với câu chuyện, viên cảnh sát tuần tra nhỏ còn sống sót cuối cùng giúp họ thoát khỏi nghi ngờ. Chỉ là không ai biết bàn tay lớn bí ẩn đó thực ra đến từ Hoa Hạ xa xôi. Còn đại bảo và nhị bảo cũng ở trước máy quay, mô tả chi tiết quá trình sự việc. Xe không chia sẻ máy kéo, tự do bà. Có chuyện gì chính xảy ra ở nước nào? 35.000 chiếc xe, cho tôi thêm 3 cái. 350 chiếc xe thua hết, tất cả đều chuyển nhà.